Theo đó, từ 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2023, giá xăng E5 RON92 tăng 1.045 đồng mỗi lít, xăng RON95 loại 3 tăng 1.100 đồng một lít, dầu diesel tăng 550 đồng một lít, dầu hỏa tăng 330 đồng một lít, dầu ma sút tăng 770 đồng một ký. Các mức tăng trên bao gồm thuế bảo vệ môi trường và thuế giá trị gia tăng. Việc tăng giá ở kỳ điều hành lần này do giá thế giới biến động trong 10 ngày vừa qua và thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu điều chỉnh từ đầu năm 2023. Theo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, mức thuế này áp dụng với mỗi lít xăng trừ ethanol là 2.000 đồng, dầu diesel 1.000 đồng, dầu hỏa 600 đồng, dầu ma-sút 1.000 đồng và dầu nhờn mỡ nhờn là 1.000 đồng một ký.